Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ về bệnh tự kỷ. Theo mình thì đây có khác gì là một căn bệnh thời đại đâu, bởi vì ngày xưa hầu như chúng ta rất hiếm thấy về bệnh tự kỷ. Ngày nay thì cứ khoảng 100 trẻ là có một trẻ bị tự kỷ. Chúng ta là những bậc cha mẹ có con bị tự kỷ, ít nhiều chúng ta cũng đã tìm hiểu nguyên nhân, những biểu hiện của căn bệnh này. Mình chỉ muốn nhắc với các bạn là chúng ta không chỉ quan tâm đến những cái nguyên nhân trước mắt, mà chúng ta cần phải thấy được những cái cội nguồn gốc rễ của căn bệnh này. Chúng ta ngày nay đang sống trong cái thời đại văn minh, khoa học kỹ thuật phát triển và nó hầu như bao trùm toàn bộ đời sống của chúng ta. Nhiều ngành công nghiệp phát triển để phục vụ cho những cái nhu cầu của chúng ta. Chúng ta muốn ăn ngon, mặc đẹp, chúng ta muốn thực phẩm của chúng ta nó được giòn hơn, xốp hơn, thơm hơn, béo hơn, ngọt hơn, hấp dẫn hơn. Và ngành công nghiệp hóa chất nó đã phải tăng tốc phát triển với một cái tốc độ thần kỳ nhằm đáp ứng cho những cái đòi hỏi của chúng ta. Và như thế là mỗi ngày cơ thể của chúng ta đã tiếp nhận hàng đống những cái hóa chất độc hại đó. Các bạn sẽ nói rằng có bao nhiêu đó mình cứ nói hoài, tất nhiên rồi, bởi vì đó là nguyên nhân của những căn bệnh của chúng ta hiện nay. Và đó là lời nhắc nhở mình dành cho các bạn. Khi một người mẹ mang thai, nếu chúng ta sống trong một cái điều kiện môi trường đầy khói thuốc, đầy những hóa chất độc hại, và chúng ta dùng những cái thực phẩm không lành mạnh, chẳng những nó gây tổn hại cho người mẹ mà nó sẽ ảnh hưởng đến thai nhi, nhất là đối với hệ thần kinh. Khi một đứa trẻ bị tự kỷ, có nghĩa là nó đang có những cái tổn thương, những cái rối loạn ở một cái phần nào đó của não. Có thể là những cái tổn thương thực thể, cũng có thể là những cái rối loạn chức năng. Não nó có những cái sự phân vùng chức năng khác nhau. Có những trường hợp tổn thương do cái quá trình đỡ đẻ, có những cái tổn thương trong cái giai đoạn đầu đời, trong cái quá trình mà chúng ta tiếp xúc nuôi dạy trẻ, chúng ta vô tình tạo ra những cái tổn thương. Cũng có thể là một cái sự nghẽn nghẹt nào đó trong cái não của trẻ. Thì nếu mà tổn thương ở cái vùng nào đó của não, nó sẽ gây ra những cái rối loạn của cái vùng đó. Nó biểu hiện qua những cái hình thức khác nhau. Rồi chúng ta lại tiếp tục sai lầm trong quá trình nuôi dạy trẻ. Cái sai lầm lớn nhất của chúng ta là cho trẻ uống sữa bò với cái mong muốn là giúp cho trẻ tăng trưởng, phát triển trí tuệ, phát triển chiều cao. Khi mình nói điều này sẽ có nhiều bạn phản đối, bởi vì hầu như cả thế giới đang dùng sữa. Thật ra thì thế giới cũng đang chuyển mình đó các bạn. Chúng ta đã khá là hời hợt với sức khỏe của mình, với cơ thể của mình. Chúng ta đang theo cái hội chứng số đông và chúng ta gần như là bị truyền thông che mắt. Giáo sư Ngô Đức Vượng, tác giả quyển sách Minh triết trong ăn uống của phương Đông, đã có một cái sự ví von. Chúng ta cho trẻ uống sữa bò là chúng ta đã biến trẻ thành một người anh em cùng mẹ khác cha với con bò. Sữa vốn cần trong giai đoạn đầu đời của trẻ, và cái mà trẻ cần chính là cái nguồn sữa mẹ với cái lượng phosphor cao. Nó giúp cho trẻ phát triển trí não, chứ không phải là cái nguồn sữa bò với cái lượng canxi cao. Nó vốn thích hợp cho con bò, đó là chưa kể cái lượng thuốc tăng trưởng, những cái hormone kích thích tiết sữa nó sẽ còn ảnh hưởng đến đứa trẻ như thế nào. Mình chỉ phân tích một vài vấn đề. Và tất nhiên mọi người chúng ta với một cái điều kiện sống khác nhau, một cái hoàn cảnh sống khác nhau, và theo như nhà Phật đó là cái nghiệp quả khác nhau. Có thể là một cái cộng nghiệp với người bị tự kỷ, và hầu như đây là một căn bệnh khó trị. Tây y cũng công bố rằng đây là một căn bệnh hầu như là khó trị. Mình muốn suy nghĩ với một cái hướng tích cực hơn, không gì là không thể. Đối với Tây y có thể nó là khó trị, nhưng đối với cơ thể của chúng ta, tạo hóa đã cho chúng ta, cơ thể của chúng ta có một cái khả năng kỳ diệu, đó là khả năng tự chữa bệnh. Và nghiệp quả thì có thể là không tránh được, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể chuyển hóa nghiệp. Chúng ta sẽ làm tốt hơn, sống tốt hơn,
chúng ta chia sẻ tri thức, chúng ta chia sẻ những cái hiểu biết của mình đối với mọi người, chúng ta hoàn toàn có thể chuyển hóa được nghiệp. Mình tin là như vậy. Chúng ta hãy giúp trẻ bằng những cái giải pháp sau. Thứ nhất là thay đổi ngay điều kiện sống. Nó vốn đã có cái tác động không tốt đối với trẻ trong một thời gian dài. Bắt đầu từ việc thay đổi cách ăn uống. Thứ nhất, chúng ta hãy dừng ngay việc dùng sữa và những sản phẩm từ sữa, và hạn chế đường cũng như là những thực phẩm như là bánh kẹo, nước ngọt. Chuyển từ tinh bột trắng sang tinh bột lứt. Thay cái nguồn đạm từ thịt sang dùng cá, tép, và tốt nhất là dùng nguồn đạm từ các loại hạt. Cho trẻ dùng rau cải, trái cây, nhưng quan tâm đối với trẻ bị bệnh thì chúng ta không nên cho trẻ dùng trái cây, và nhất là trái cây quá ngọt vào buổi tối. Việc thay đổi cách ăn uống sẽ không quá khó đối với trẻ, mà cái khó nằm ở bậc cha mẹ, bởi vì chúng ta luôn lo lắng cho rằng trẻ sẽ bị thiếu dinh dưỡng. Thì các bạn hãy thử và ghi nhận. Mình chỉ muốn nói với các bạn, hãy cẩn thận với sữa, đường. Thứ hai, chúng ta nên thể hiện tình yêu thương một cách sâu sắc đối với trẻ. Chúng ta hãy đặt mình vào vị trí của trẻ để thấu hiểu trẻ. Mình không phải là một chuyên gia tâm lý, nhưng mình tin là khi mà chúng ta gửi một cái thông điệp yêu thương, chúng ta sẽ nhận lại một cái điều tốt đẹp. Trong phạm vi một cái video ngắn ngủi này thì mình không nói quá sâu về vấn đề này. Mình chỉ muốn nhắc các bạn là chúng ta cần gần gũi trẻ hơn, vui chơi với trẻ, nói chuyện với trẻ, dạy dỗ trẻ. Và chúng ta nên thấy những cái điều mà chúng ta vốn cho rằng trẻ lập dị, làm kỳ lạ. Chúng ta hãy thực hiện cùng với trẻ đi, rồi chúng ta sẽ thấy có những cái chuyển biến rất là lạ lùng khi chúng ta cùng chơi với trẻ như vậy đó. Hình như là một thời gian sau, những cái hành động kỳ lạ đó của trẻ gần như nó đã biến đi đâu đi đó. Và chúng ta cũng nên khen ngợi trẻ. Chúng ta đừng phàn nàn, đừng bao giờ cũng thấy là con tôi không làm được điều này, không làm được điều kia, con tôi nó kỳ lạ như thế này như thế kia. Hãy xem đó là một điều hết sức bình thường. Chúng ta khen ngợi con, và cái lời khen ngợi của chúng ta nó sẽ làm cho trẻ vui thích. Nó sẽ có một cái tác động tích cực đối với não của trẻ, và đồng thời khi đó chúng ta đã gửi một cái năng lượng tốt vào vũ trụ. Tất nhiên chúng ta sẽ được hồi đáp bằng một cái điều tích cực. Thứ ba là hãy giúp cho cơ thể tự chữa lành. Diện chẩn sẽ hỗ trợ chúng ta công việc đó. Chúng ta biết khuôn mặt của chúng ta nó phản chiếu não. Mỗi sáng chúng ta hãy giúp trẻ chà mặt bằng khăn nóng với cái nước nóng 40 độ, khoảng 40 độ. Nó có thể giúp cho lưu thông khí huyết, và đồng thời nó giúp kích thích cho não bộ hoạt động tốt hơn. Sau đó chúng ta sẽ làm 12 động tác xoa mặt. Đây là một cái giảng thuật mình đã có clip đưa lên. Mình sẽ nói qua rất nhanh, và đặc biệt là mình sẽ chú trọng đến những cái động tác mà nó tác động vào những cái vùng não của trẻ. Các bạn có thể làm cho trẻ, giúp cho trẻ tự làm, hoặc là cùng làm với trẻ. Bắt đầu từ cào đầu, chúng ta sẽ dùng 10 đầu ngón tay. 10 cái đầu nhỏ này sẽ tác động vào vùng đầu, nó sẽ rất là hữu hiệu. Chúng ta vuốt 50 cho đến 100 cái từ trước ra đến sau, ra đến vùng chậm. Chúng ta vuốt nhẹ nhàng thôi, và chúng ta dùng cái phần mềm này chứ không nhất thiết là dùng cái phần móng cứng. Thứ hai, chúng ta sẽ dùng 2 bàn tay chà khắp mặt. Khi chúng ta chà như vậy, chúng ta tác động vào vùng não và toàn bộ cái vùng cơ quan.
Và cái động tác thứ ba, chúng ta sẽ chà vùng trán, rồi chúng ta chà vùng mũi. Nơi đây cũng là nơi tập trung hầu hết 12 đôi dây thần kinh sọ não. Chúng ta cũng chà vùng miệng, bởi vì trẻ không chỉ rối loạn ở cái vùng não mà nó còn có những cái rối loạn tiêu hóa, đường ruột, hoặc là những cái rối loạn về hô hấp. Chúng ta tác động vào toàn bộ cơ thể, và chúng ta tác động vào một cái vùng rất là quan trọng, đó là lỗ tai. Chúng ta sẽ để tay như vậy, kẹp vào lỗ tai và chúng ta chà. Chúng ta cũng chà, rồi chúng ta ấn vào. Chúng ta dùng tay gõ vào vùng chẩm. Nó sẽ giúp cho chúng ta tác động sâu vào vùng não bên trong. Rồi chúng ta cũng chà vào gáy. Nó giúp lưu thông máu huyết lên để nuôi não. Những động tác chúng ta đều làm tùy theo cái cơ thể. Cái dấu hiệu là chúng ta thấy vừa đủ nóng là có hiệu quả. Có một cái động tác giúp cho chúng ta cân bằng với những cái động tác kể trên mà chúng ta thấy dường như nó không có ảnh hưởng gì đến não, nhưng thật ra nó rất là có hiệu quả, đó là gõ răng đảo lưỡi. Chúng ta làm đến khi tạo ra một cái lượng nước miếng vừa đủ. Chúng ta sẽ thấy nó kích thích vào cái phần hàm và nó tạo ra những cái rung động đưa lên đến phần trên não. Thì đó là những cái động tác mà các bạn cần quan tâm. Sau đó chúng ta sẽ gạch mặt, bởi vì đôi khi trẻ nó có những cái vùng não bị nghẽn nghẹt nào đó, chúng ta gạch khắp mặt. Tuy nhiên không phải trẻ nào cũng dễ dàng để cho chúng ta gạch mặt, bởi vì nó khá là đau. Các bạn có thể dùng cào lên mặt. Cái cào này cũng có thể để cào trên đầu. Nếu chúng ta không có cào thì chúng ta có thể dùng lăn khắp mặt, và đặc biệt làm kỹ ở vùng trán. Chúng ta cũng có thể dùng cây lăn này để lăn trên vùng đầu. Sau khi lăn, chúng ta cũng có thể làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Mà thực ra thì cái 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết này chúng ta không nên tập trung vào làm cùng một lúc. Thường thì chúng ta nên làm vào buổi tối để giúp cho dễ ngủ. Mình sẽ nói qua nhanh về cái giảng thuật này. Đối với trẻ, chúng ta chỉ cần dùng ngón tay và chúng ta làm 5 cho đến 10 cái là được. Chúng ta vuốt vùng thứ nhất bên trái, bên phải, vùng thứ hai, vùng thứ ba bên trái, bên phải, vùng thứ tư bên trái, bên phải, vùng thứ 5 và vùng thứ 6 bên trái, bên phải. Các bạn có thể cùng làm với trẻ, dạy cho trẻ làm, và chúng ta nên quy định là mỗi ngày trẻ nên làm một lần thôi, bởi vì có nhiều trẻ sẽ theo cái thói quen nó sẽ đòi làm hoài, và như thế thì sẽ không tốt. Kế tiếp chúng ta sẽ tác động sâu vào bộ huyệt. Cái huyệt đầu tiên chúng ta cần tác động đó là huyệt 103. Nó rất hữu hiệu ở vùng não. Nó là nằm ở giữa trán, mí tóc trán và hai đầu mày. Chúng ta chia đôi. Huyệt 103 nằm ngay giữa. Chúng ta gõ 30 cái. Chúng ta có thể làm 3 lần cách khoảng. Huyệt 103 này không những hữu hiệu đối với trẻ bị tự kỷ mà nó giúp cho tăng cường trí nhớ. Nó sẽ rất tốt cho tất cả chúng ta. Đối với những trường hợp bị Alzheimer,
bệnh lúa lẫn của người già, chúng ta có một cái bộ huyệt để trị trong cái trường hợp này. Trước khi mình chia sẻ về bộ huyệt, mình sẽ nói về những cái kỹ thuật. Chúng ta có thể dùng đầu giò, chúng ta ấn chậm để 5 cho đến 10 giây, hoặc là chúng ta ấn nhúng 3 cái, hoặc là chúng ta dây 30 cái, hoặc chúng ta gạch nhẹ vào vùng huyệt. Có thể là có trẻ không thích dây ấn đao, chúng ta có một cái dụng cụ rất là hay, đó là cây bút rung huyệt. Nó sẽ tạo ra những cái xung động lan tỏa nhưng sâu, và chúng ta sẽ thực hiện rất nhanh. Chúng ta chỉ cần bấm và chúng ta đưa vào vùng huyệt rất nhanh, và đôi khi có thể làm cho trẻ thích thú hơn và nó không gây đau. Chúng ta sẽ làm 3 lần cách khoảng, và sau khi mà dây ấn xong, chúng ta sẽ dùng những miếng cao salon bass có cạnh khoảng 3 cho đến 4 mm, chúng ta dán vào vùng huyệt. Nếu chúng ta không dán cao salon bass thì khi dây ấn, chúng ta có thể dùng một tí cao để đưa vào vùng huyệt. Và sau khi dây ấn xong, các bạn nhớ dùng máy sấy tóc cũng được, hơ qua những cái vùng huyệt vừa bấm. Mình giới thiệu về bộ huyệt, chúng ta chỉ có 4 huyệt thôi. Thứ nhất là huyệt 124, đó là giao điểm của cái đường giữa trán đi ngang qua huyệt 103 và cái đường từ mé ngoài tròng đen con mắt đi lên, bên trái, bên phải. Huyệt thứ hai là huyệt 34, đầu mày chết lên, bên trái, bên phải. Huyệt thứ ba là huyệt 300, đây là huyệt về thận. Nó nằm ở cái đường 3/4 ở trên trán và mé trong tròng đen con mắt kéo lên. Đây là huyệt thận. Nó vốn có liên quan đến cái vấn đề tiết cortisol. Nó có thể giúp cho trẻ bớt sợ hãi, bớt những cái lo lắng. Những người mà suy thận, yếu thận, các bạn thấy hay lo lắng, lo sợ lắm. Huyệt cuối cùng là huyệt 103. Mình nhắc lại 4 huyệt: 124 bên trái, bên phải, huyệt 34 bên trái, bên phải, huyệt 300 bên trái, bên phải và huyệt 103. Đối với những trẻ mà quá nhỏ hoặc là tăng động, chúng ta không thể tác động bộ huyệt. Có một cái thuyết trong diện chẩn, đó là thuyết nhất nguyên luận. Một là tất cả là một. Chúng ta có thể chữa trị cho trẻ thông qua người mẹ, tức là chúng ta dây ấn bộ huyệt trên khuôn mặt của người mẹ, với điều kiện là người mẹ hướng tâm về người con. Sau khi làm những phác đồ huyệt thì chúng ta có thể chúng ta nên hơ ở cái vùng cổ vai gáy, tác động vào vùng cổ vai gáy và vùng lưng, rồi chúng ta hơ. Các bạn biết vùng lưng nó cũng tập trung khá là nhiều cái dây thần kinh. Chúng ta dùng lăn, chúng ta lăn, hoặc nếu không có dụng cụ gì hết, chúng ta hoàn toàn có thể dùng tay, chúng ta chà với một ít dầu. Mình cũng quên nói với các bạn là trong cái xoa mặt á, chúng ta nên sử dụng một cái loại dầu. Trong diện chẩn thì có cái dầu dừa lô hội, giúp cho chúng ta cái ma sát được dễ dàng hơn, không bị nóng rát. Nếu chúng ta không có, chúng ta có thể dùng Vaseline hoặc một cái dầu bôi trơn nào đó. Chúng ta xoa bóp, kích thích vùng tay, hoặc chúng ta cho trẻ nắm tay lại và chúng ta vuốt ve xoa bóp. Thậm chí có thể hơ ấm bằng tay. Mỗi ngày chúng ta cứ xoa bóp nhẹ nhàng vào cái vùng đầu đồng ứng này,
tác động vào cái não của trẻ. Có những cái bộ huyệt, ngoài cái bộ huyệt mình vừa giới thiệu, thì có những trường hợp thí dụ như trẻ không cho mình gạch mặt để thông nghẽn nghẹt, chúng ta có thể dùng bộ huyệt thông nghẽn nghẹt. Hoặc là chúng ta, trường hợp mà trẻ có những cái ứ động ở trong não, thí dụ như máu bầm chẳng hạn, chúng ta nên bấm cái bộ tan máu bầm. Hoặc có những trường hợp mà chúng ta cần có những cái bộ huyệt, thí dụ như bộ huyệt bộ âm huyết, bộ huyệt ổn định thần kinh, bộ huyệt tiêu viêm tiêu độc, hoặc là bộ huyệt tăng cường tính miễn dịch, thì mình sẽ giới thiệu với các bạn cái bộ huyệt mà đơn giản nhất, đó là cái bộ huyệt thông nghẽn nghẹt. Mình sẽ đưa lên hình ảnh chứ mình cũng không thực hiện. Nếu bạn nào quan tâm có thể thực hiện thêm cái bộ huyệt này. Chúng ta cần lưu ý là cho dù làm một cái kỹ thuật nào thì chúng ta cần hướng tâm đến người bệnh. Có một cái phác đồ mà các bạn có thể thực hiện vào buổi tối nếu trường hợp trẻ bị mất ngủ. Đó là phác đồ 2660 và 12434. Hai phác đồ này các bạn có thể không cần dây ấn, các bạn có thể đọc, nhẩm đọc, bảo trẻ đọc, cùng đọc với trẻ, hoặc là đọc cho trẻ nhưng hướng tâm đến trẻ. Thì đối với những cái giải pháp mà mình vừa nêu á, thì chúng ta cần kiên trì thực hiện. Bởi vì khi chúng ta dùng thuốc, chúng ta cũng dùng đủ liều, một ngày bao nhiêu liều, và chúng ta dùng trong một thời gian bao nhiêu ngày. Thì đối với diện chẩn cũng vậy, chúng ta phải cho cơ thể của chúng ta cái thời gian để tự chữa lành. Cuối cùng cái điều mình muốn nói với các bạn là khi mà chúng ta chấp nhận một cái nỗi đau, nó đồng nghĩa với việc chúng ta sẽ có thêm một niềm vui. Mình hy vọng là những cái chia sẻ của mình nó sẽ giúp cho bạn tìm ra một cái giải pháp hữu hiệu nhất cho mình. Con xin cảm ơn thầy Tổ Bùi Quốc Châu, cảm ơn Diện Chẩn, cảm ơn các bạn đã lắng nghe.